lục mực nè, cao thủ lục mực, mực nang, cao thủ lục mực nang. Nghe chị lục kiện thực quá, à, cao thủ lục. Trời ơi, mấy chục năm có lọt luôn. Đây lọt hơi tay trời. Da nó trắng đẹp thật sợ luôn vậy. Trời ơi, nó tươi, nó đẹp. Bà nội nó mới lột hay thấy sợ. Cao thủ lột mực.